Tập 27. Dương Minh Đạt. Bây giờ tôi có một cơ hội để cậu lấy công chuộc tội. Cậu có làm không? Tôi đang thực hiện một nhiệm vụ quan trọng, có thể khiến cậu trở thành một chiến sĩ thật thụ. Thật sự không nỡ xa anh. Coi em nói kìa, ngày mai anh lại đến được chứ. Thật sao? Quyết định như vậy nhé. Anh đi đây. Anh đi đây, anh đi thông thầy. Anh cao thật. Ánh mắt cũng được đấy. Có gì mà qua được mắt tôi chứ? Đừng nói nhảm. Xoa bóp đàng hoàng cho tôi. Dùng thêm chút sức, xương cốt tôi chịu LC tốt lắm. Xương cốt tôi chịu lực tốt lắm. Vậy chúng ta bắt đầu từ đâu? Lưng trước. Chậm thôi. Kỹ thuật được đấy. Cứ xoa bóp như vậy. Anh là người ở đâu? Cô xem. Nghe giọng hình như là người phương Bắc. Dùng lực mạnh một chút đi. Tôi không thấy cô đâu cả. Vậy thì sao chưa đủ mạnh? Anh chịu lực tốt quá đi. Tôi phải để mỗi sợi lông của tôi đều hoạt động bình thường. Anh nói chuyện hài hước quá đi. Anh làm nghề gì? Đưa thư. Làm việc ở bưu điện gần như vậy. Tôi chuyên đưa giấy báo tử cho người ta. Buồn cười lắm à? Không buồn cười. Anh là thấy người chết vẫn chưa đủ nhiều à? Mỗi lần ném bom đều có hơn 100 người chết. Ngay đây, ngay chỗ này. Xoa bóp kỹ một chút. Cứ mỗi lần trời mưa là đau muốn chết. Hay là tôi mở khăn ra xoa bóp cho anh nhé? Không được. Anh còn ngại à? Không được. Sợ rồi chứ gì. Tôi đã nói với cô đừng có mở ra. Sao lại bỏng thành ra như vậy? Xấu lắm có phải không? Bị bỏng ở đâu? Anh là không quân à? Đã nói với cô rồi. Tôi đưa thư trên trời cho người ta. Thôi được rồi, xoa bóp cho tôi đàng hoàng một chút. Lưng của người khác đều có lỗ chân lông, còn tôi thì không. Cô phải giúp tôi để chúng hoạt động bình thường trở lại. Tôi cần đổ mồ hôi. Cô phải để chúng đừng ngứa ngáy như vậy. Đừng đau đớn như vậy nữa. Tôi muốn nhạy bén như trước đây nào.
Tôi có thể gặp lại anh không sắp làm nhiệm vụ rồi. Chắc là phải ở lại Vũ Hán thêm một thời gian. Đợi đã. Ngày mai lại đến. Tôi sẽ xoa bóp những vết thương đó cho anh. Giúp tôi cất giữ cẩn thận, lúc rảnh rỗi thì lấy ra xem. Lần sau đến nhìn thấy tôi đừng sợ nữa. Nào mọi người dừng lại, tập trung ở đây. Tôi xin giới thiệu. Đây là Từ Thượng Quý, phi công lái máy bay chuyên cơ của Ủy viên trưởng, cũng là trưởng cơ dẫn đầu của chiến dịch. Được rồi, mọi người đã đến đông đủ. Những người có mặt ở đây đều là người tham gia chiến dịch. Có thể nói là mỗi người trong số mấy anh đều là những người được chọn từ trong số trăm người. Tối nay chúng ta sẽ đến Thành Đô, tiến hành cứ bí mật ở căn cứ Phượng Hoàng Sơn. Thứ nhất, mấy anh phải nhanh chóng nắm vững và làm quen với các loại tính năng của máy bay Martin. Thứ hai, phải dựa theo đặc điểm của nhiệm vụ để nâng cao khả năng ứng phó của các bộ phận. Thứ ba, có thể mấy anh sẽ phải bắt đầu làm với cuộc sống mới. Ẩn danh nằm gai nếm mật. Chúng ta phải cùng nhau tạo nên thanh kiếm sắc bén trên không trung, thật sự của không quân Trung Quốc dân. Hiệu quả ném bom quan sát được trên mặt đất thế nào? Bộ đội của Tôn Liên Trọng, Đại Nhi Trang trả lời. 3 giờ chiều, họ quả thật nhìn thấy 5 chiếc máy bay ném bom vào cỡ lớn có phù hiệu quân đội của chúng ta xuất hiện trên bầu trời chiến sự và đã ném bom xuống trận địa của Isugu quân Nhật. Vậy là đúng rồi, là máy bay vào của trung đội quốc tế số 14 của chúng ta. Do trận địa của hai bên xen kẽ gần như là đánh giáp lá cà, việc ném bom khiến quân Nhật bị tổn bẫy không đáng kể. Một phần bom rơi xuống trận địa của quân ta. Bộ đội của Tôn Liên Trọng đã tổn bẫy một số binh sĩ. Tôn trưởng quan đề nghị chúng tôi ngừng hỗ trợ trên không như vậy. Sao lại như vậy? Tôn tướng quân đề nghị mục tiêu tấn công trên không của chúng ta nên tập trung vào sở chỉ huy của quân Nhật ở Tế Nam và Thái An, cầu giao thông hoặc là đội xe tăng. Thượng tá, anh đã rất giỏi rồi. Trong một khoảng thời gian ngắn, anh đã có thể tổ chức những người lính vô công rỗi nghề lại với nhau
thành lập một đội súng nước ngoài trên không, hỗ trợ 6 quân của chúng ta trên bộ. Đừng an ủi tôi nữa. Lần này, thu hoạch của chúng ta và chi phí không cân xứng với nhau. Thượng tá, anh nên hiểu ý nghĩa của trận Đài Nhi Trang đang diễn ra. Khác với chiến trường Hồ Tùng, trận bảo vệ Nam Kinh, trận chiến này là toàn thể binh sĩ của khu 5. Chúng tôi chủ động nắm bắt cơ hội, tập trung binh lực bao vây tiêu diệt kẻ thù, dám nhô ra ngoài và đã bám chặt lấy 2 sư đoàn ngạo mạn của quân Nhật, dán cho họ đòn tấn công chưa từng có. Tuy chiến đấu vẫn rất ác liệt, nhưng về mặt tâm lý, quân đội của chúng tôi đã có sự phấn khởi và tự tin chưa từng có, và họ có thể bình tĩnh suy nghĩ về sự hỗ trợ trên không của không quân từ quy mô chiến tranh. Thượng tá, đây cũng là chuyện tốt. Vì vậy, chúng tôi cũng nên cân nhắc kỹ lưỡng yêu cầu của họ. Nếu đúng là vậy thì bây giờ tôi nên lập lại kế hoạch. Tôi cho rằng đề xuất của Tôn trưởng quan rất hợp lý. Phi đội quốc tế của mấy anh nên nhắm vào mục tiêu trung tâm chỉ huy của quân Nhật ở Tế Nam. Điều này có ích hơn nhiều so với việc phá hủy vài khẩu pháo của họ. Vậy thì tôi sẽ về huy động chuẩn bị ngay. Đợi đã, thượng tá. Tôi muốn dùng máy bay đại bàng của anh được không? Không vấn đề, nhưng mà dùng để làm gì? Là phu nhân muốn dùng. Phu nhân, ngày mai là ngày giỗ của Tôn Trung Sơn, vị thủ tướng đầu tiên của chúng tôi. Lan mộ của quốc phụ bị quân Nhật chiếm đóng. Đây chính là điều khiến cho dân Trung Quốc chúng tôi đau lòng. Hôm qua phu nhân đã gọi điện bảo không quân chúng tôi cân nhắc vào ngày giỗ của quốc phụ cử một chiếc máy bay xuất hiện ở Nam Kinh, trên không tưởng nhớ quốc phụ, để gửi gắm nỗi niềm tiếc thương của người dân cả nước, cũng để tuyên bố với quân Nhật cương vị thiêng liêng của đất nước chúng tôi. Đây đúng là việc mà phu nhân nên làm. Tất cả những sắp xếp gần đây của phu nhân đều nhằm mục đích nhấn mạnh sự đoàn kết về tinh thần của toàn dân. Tôi đã hiểu. Máy bay đại bàng của tôi vẫn là máy bay nhanh nhất trên bầu trời Trung Quốc. Nhưng mà ai sẽ lấy Lưu Trường Lĩnh? Ban ngày tôi còn thấy anh ở hành lang Ủy ban hàng không? Sao trong chớp mắt đã không thấy nữa? Mau trưởng quan tìm tôi nói chuyện. Nói chuyện gì? Cô làm tình báo mà. Những gì không nên hỏi thì đừng hỏi, cô không biết sao? Được, tôi không hỏi. Anh tự mình cẩn thận là được. Chuyện gì mà phải cẩn thận? Anh đừng quên, tất cả bí mật cốt lõi của không quân đều do tôi xử lý. Vậy xem ra tôi đang múa rìu qua mắt thợ rồi. Cứ yên tâm làm việc của anh đi. Ngày mai, tất cả các trạm phòng không trên toàn tuyến Vũ Hán, Nam Kinh đều trực tuyến. Các đặc vụ của quân thống và đảng Cộng sản ở vùng địch chiếm đóng cũng sẽ theo dõi sát sao động tĩnh của các căn cứ không quân địch. Anh phải nhớ kỹ, có ít nhất hơn 1 vạn người đang đảm bảo an toàn cho anh. Đừng lo lắng, cứ yên tâm mà bay. Can đảm là một nửa của thành công anh, không hề đơn độc. Cô đúng là hiểu quá rõ. Chút tình cảm bi tráng này trong lòng Lưu Trường Lĩnh, tôi bị cô nói một câu là tan biến hết.
Trường lĩnh à? Vẫn là câu nói cũ của Cao đại ca. Lòng nhiệt huyết trời xanh ngắt. Bây giờ mới biết hoa mai không vì ai mà nở rộ. Đủ chưa đủ rồi? Hội phụ nữ hôm qua đã gửi 2 giỏ hoa, 1 lan trắng đến sân bay. Phần này là thay mặt ủy viên trưởng. Hôm qua ông ấy họp cả đêm không thể dậy sớm nổi. Tôi tạm thời làm theo ông ấy. Cậu đích thân mang đến đó giúp tôi. Chuyển lời cho các phi công. Tôi sẽ cầu nguyện cho họ và thủ tướng. Vâng. Đây là ý chí tinh thần của hơn 400.000 không không đê bào chúng ta, mượn đôi cánh của không quân để tuyên thệ và thể hiện. Chính là muốn nói rõ với quân Nhật, thủ đô vẫn là đất của chúng ta. Giặc có thể đến chúng ta cũng có thể. Xuất phát. Nhưng mau nhìn xem máy bay đang trải cái gì kìa, là cái gì vậy? Cái gì? Là không quân Trung Quốc. Máy bay của Trung Quốc chạy mau mau trốn đi, mau trốn đi. Hiểu chưa dạ hiểu? Sao chép tài liệu để đánh dấu rõ ràng một chút? Vâng, tôi biết rồi. Alo, xin mời nói, xin nhắc lại vâng đã hiểu, tạm biệt. Vâng, hiểu rồi, đã xảy ra chuyện gì? Một chiếc Boeing không vũ trang của Trung Quốc bay vào Nam Kinh ở độ cao cực thấp, lượn 3 vòng trên không trung lăng Mộ Tôn Trung Sơn. Rải hoa xong thì bay về phía tây ở độ cao rất thấp. Trời đất!
Người Trung Quốc ở trên đầu chúng ta. Tưởng niệm quốc phụ của họ sao? Đây là gì? Đây là vị trí và tần số của 7 đài dẫn đường từ Hán Khẩu đến Ninh Ba. Tốt. Vậy máy bay Martin của chúng ta có được lắp đặt loại máy thông báo sóng ngắn và thiết bị định vị vô tuyến này hay không? Chúng tôi đã thảo luận với Eurasia, tháo từ máy bay vận tải Walker. Mượn là tốt rồi. Mấy anh tác chiến đường dài phần lớn đều bay trên biển. Cho dù là chỉ huy hàng, không liên lạc mặt đất hay là dự báo thời tiết, chúng ta phần lớn đều sẽ dựa vào thông tin liên lạc để đảm bảo. Đây là cái gì? Đây là bảng thời gian trăng tròn trăng khuyết, ban đêm trong tháng, và quy luật mùa mưa ở khu vực sông Dương Tử. Còn có cả bản đồ thủy triều ở vùng duyên hải Đông Nam, do chúng tôi mời giáo sư khoa thiên văn học của Đại học Liên kết Tây Nam làm ra. Không còn cách nào để ném bom vào lãnh thổ Nhật Bản. Phải có một đêm trăng sáng. Được. Từ thượng quý đâu rồi đã được cử đến Ninh Ba. Chúng tôi để cho anh ta ở đó trực tiếp quan sát và dự đoán thay đổi khí hậu ở trên biển Hoa Đông. Xem ra công việc của mấy anh đã được chuẩn bị rất kỹ. Nhưng dân tệ không phó tư lệnh anh xem. Chúng tôi đã lên kế hoạch ném bom trọng điểm vào cảng quân sự Sasebo và thành phố Yahata của Nhật Khoan đã. Tôi đến đây chính là để nói với anh. Kế hoạch đã thay đổi. Kế hoạch thay đổi. Thay đổi như thế nào? Không quân của chúng ta đã một mình xông vào Nam Kinh. Trên không trung, chúng ta đã tưởng niệm lăng mộ Tôn Trung Sơn. Chuyện này có ảnh hưởng rất lớn trong cả nước. Ủy viên trưởng rất hài lòng với chiến dịch này. Vì vậy ông ấy đã quyết kế hoạch diễn chinh của chúng ta sẽ không dùng bom để không kích, mà đổi thành dùng tờ rơi, gây chấn động tinh thần cho kẻ địch. Sao lại đổi thành tờ rơi chứ? Anh xem. Đây là kế hoạch diễn chinh đã được thay đổi. Tờ rơi ủy viên trưởng đã bảo Quách Mạc Nhược và những người khác viết và in xong về thời gian cụ thể. Ủy ban hàng không sẽ căn cứ vào tình hình các bên mà quyết. Nhưng Thiên Hà chiến thắng Đại Nhi Trang. Người Nhật không cam lòng bẫy bại. Họ đã điều động 3 sư đoàn kẹp chặt Từ Châu của chúng ta từ phía Nam và phía Bắc. Mấy 10 vạn quân của chúng ta ở Từ Châu bất cứ lúc nào cũng có nguy cơ bẫy bại. Vậy thì càng phải ném bom. Họ anh nghe tôi nói hết. Ủy viên trưởng đã quyết nghe theo ý kiến của Lý Tông Nhân từ bỏ Từ Châu. Nếu thật sự làm như vậy, về mặt tâm lý người dân của chúng ta phải có một chiến thắng lớn để bù đắp cho sự mất mát. Cho nên Vân Thiên, việc xác định thời gian trong kế hoạch diễn chinh của chúng có ý nghĩa rất quan trọng. Anh có hiểu không? Chúng tôi sẽ cố hết sức đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Tốt.
Tham mưu trưởng Mao Tikawa Toshio, Phi đoàn không quân Trung Quốc của Hải quân, Bộ trưởng Bộ Vũ khí Cục Hàng không Hải quân, Đại Qua Bikotero, Tư lệnh Phi đoàn không quân Trung Quốc của Hải quân, Tokugawa Oyoshi Hitoshi. Không ngờ trong ngôi đền kiểu Trung Quốc này lại có thể ăn được món ăn Nhật ngon như vậy. Hải quân từ trước tới nay luôn coi bún biển là nhà, lúc nào cũng coi quê người là quê hương. Khí phách anh hùng, khí phách anh hùng. Bộ trưởng Watade, anh với tư cách là Bộ trưởng Bộ Vũ khí Cục Hàng không Hải quân, lần này đến Trung Quốc, anh đã mang đến cho chúng tôi loại máy bay chiến đấu tiến như thế nào? Hỏi phi công thử nghiệm của chúng ta, Fushita thiếu tá xem sao. Thưa các vị tướng quân, lần này đế quốc Đại Nhật Bản chúng ta đã nhập khẩu từ Ý loại máy bay ném bom chiến lược tầm xa PR mới nhất. Bộ trưởng dẫn chúng tôi đến, muốn trên bầu trời Trung Quốc thử nghiệm khả năng bay xa nhất của PR-20. Kế hoạch là cất cánh từ Nam Kinh, trước tiên bay thẳng tới Bắc Bình, sau đó trên không trung quay đầu đến vận thành Sơn Tây. Chúc mấy anh sớm hoàn thành thử nghiệm. Bộ trưởng Watade, các đơn vị tiền tuyến của chúng tôi mong chờ có thể sớm nhận được máy bay Ý của mấy anh. Thiếu tá Fushita từng lập kỷ 6, là phi công của đế quốc có thời gian bay trên không lâu nhất. Máy bay mà anh ta thử nghiệm sẽ đảm bảo các đơn vị ném bom của Hải quân soát từ Nam Kinh, không cần tiếp nhiên liệu giữa chừng, trực tiếp ném bom Trùng Khánh hoặc là Lan Châu. Đáng tiếc số máy bay được điều động cho chúng ta lại bị tổn bẫy ở Đài Bắc. Bộ trưởng không quên chứ, tướng quân Morikawa, với tư cách là Bộ trưởng Bộ Vũ khí, trên lý thuyết tôi đã ghi số máy bay đó vào bản thống kê của anh. Kẻ thù của chúng ta là cất cánh từ khu vực phòng thủ do anh phụ trách để ném bom phá hủy số máy bay đó. Vâng. Thưa Bộ trưởng, Phi đoàn không quân của chúng ta quả thật phải chịu trách nhiệm về sự kiện Đài Bắc. Căn cứ không quân mà kẻ thù xây dựng ở Vũ Hán có ảnh hưởng rất lớn đến lợi ích của đế quốc. Chúng tôi đang tìm cách thay đổi tình hình để có thể theo kịp bước tiến của 6 quân trên bộ. Thiếu tá Fushita, vì anh là phi công thử nghiệm, anh có quen đại quý Mashita Shichiro không? Là đại quý Kwaka của đội thử nghiệm Mitsubishi. Vâng. Yamashi Shichiro đã đổi tên. Chúng tôi đều quen gọi anh ta là liều mạng Saburo tốt. Không như một số quan chức Tokyo cao cao tại thượng của chúng ta. Trong mắt họ, căn bản không có nhu cầu của các đơn vị tiền tuyến. Anh thay mặt tôi hỏi thăm anh ta, nói với anh ta hy vọng anh ta sớm lấy máy bay chiến đấu mới trở lại chiến trường Trung Quốc. Vâng. Chúng ta đã bay được gần 6 tiếng. Có phải đã gần đến tầm bay xa nhất rồi không? Cũng gần đến rồi, đã đạt 1.700 km. Cẩn thận, phía trước có mây giảm độ cao. Hạ cánh xuống vận thành. Máy bay từ đâu đến vậy ma quỷ thật. Chắc chắn là nhầm rồi, tuyệt đối không phải là vận thành. Rái tiếp tục tìm. Trung đội trưởng là máy bay của Nhật Bản. Vậy thì bắn rơi cho tôi bắn hạ Nhật Bản. Tất cả giương súng nghe lệnh của tôi cùng bắn. Bộ trưởng chỉ có thể hạ cánh khẩn cấp. Hỏng rồi là đâu? Bắn.
Bộ trưởng chúng ta trúng đạn rồi. Bốc khói rồi, trung đội trưởng, bốc khói rồi. Tốt, bắn hạ được rồi, hay lắm. Tốt, vậy thì trưởng phòng, cục trưởng cục tình báo, tập đoàn quân 17 của chúng ta ở Sơn Tây gọi điện đến thông qua đơn vị này đã bắn hạ một chiếc máy bay lớn của quân Nhật. 6 người trên máy bay toàn bộ thiệt mạng. Thu được một số tài liệu của quân Nhật đã gửi đến bằng máy bay vận tải của đại đội 3. Bộ bên này cũng có thể bắn hạ máy bay à? Chuyên gia tiếng Nhật của chúng ta đã phân tích tài liệu xác nhận chiếc máy bay này là máy bay thử nghiệm của Cục Vũ khí Bộ Tư lệnh Không quân Hải quân Nhật Bản. Những người chết trên máy bay bao gồm cả Watane Kotaro, Bộ trưởng Bộ Vũ khí, và phi công thử nghiệm Fuji Yuso. Số tài liệu này chủ yếu là dữ liệu kỹ thuật, thử nghiệm của máy bay ném bom mới của Ý. Cũng trùng hợp, bây giờ cả hai bên đang giao chiến, đều đang tìm hiểu kỹ thuật của máy bay ném bom, chiến lược tầm xa. Người tính không bằng trời tính, cũng coi như ông trời có mắt, cho máy bay của họ rơi xuống. Xem ra máy bay Ý về mặt kỹ thuật đã vượt qua Polycap của quý quốc. Người Nhật là nước giỏi bắt chước nhất, nhưng mà họ đã cải tiến máy bay Ý rất nhiều, ít khi sao chép toàn bộ. Sự tiến bộ kỹ thuật của Nhật Bản là nhờ họ có Trung Quốc, bãi thử nghiệm vũ khí lớn nhất này. Còn về người Liên Xô mấy anh, những cải tiến quan trọng về thiết bị ngắm súng ấy, không phải cũng là lấy cảm hứng trên chiến trường Trung Quốc sao? Nếu thượng tá nhìn mà thèm, sao không khuyên tổng thống của mấy ông cũng cử một đội tình nguyện tới đây đi? Trong số tất cả tài liệu thu được, thứ có giá trị tình báo nhất là nhật ký của Bộ trưởng Bộ Vũ khí. Tôi xin đọc cho các vị trưởng quan đổi của nhật ký. Bữa tiệc tối được tổ chức tại hành cung của Ủy viên trưởng Trung Quốc. Tướng quân tóc Ugawa rất trung hậu, là một bậc trưởng thượng tốt. Còn tướng quân Morigawa rõ ràng là thành công từ khi còn trẻ. Thái độ kiêu ngạo, tôi đã cố ý đá để ông ta về sự kiện Đại Bắc. Đến mức sau bữa tiệc, ông ta kéo tôi lại, không ngừng nói với tôi về cái gọi là Thiên Trường Tiết, chi tiết kế hoạch ném bom Vũ Hán. Tôi biết ông ta muốn gỡ gạc lại thể diện cứ như vậy. Về đến khách sạn, tôi lại dặn dò nhóm thử nghiệm về yêu cầu của chuyến bay, thử nghiệm ngày mai, hy vọng ngày mai sẽ suôn sẻ. Tất cả giá trị tình báo đều tập trung vào câu này. Nói với tôi về cái gọi là Thiên Trường Tiết, chi tiết kế hoạch ném bom Vũ Hán. Một câu nói, thời gian, địa điểm, nhân vật, mục đích hành động đều có đủ. Tôi không hiểu cho lắm. Thiên Trường Tiết có nghĩa là gì? Cái gọi là Thiên Trường Tiết là sinh nhật của Thiên Hoàng Nhật Bản, là 29 tháng 4, tức là ngày kia. Độ tin cậy của câu này rất cao, vì người dân Nhật Bản mỗi năm vào ngày này đều tặng quà cho Thiên Hoàng. Mời mọi người theo tôi. Hôm nay, chúng ta tập trung ở đây chính là muốn thảo luận xem chúng ta nên ứng phó với chuyện này như thế nào. Mấy anh xem trận Từ Châu hiện tại cực kỳ tàn khốc, nguy hiểm trùng trùng. Nếu 60 vạn quân của chúng ta từ bỏ Từ Châu, việc rút lui một cách có trật tự là vô cùng quan trọng. Nhưng nếu người Nhật thành công trên bầu trời Vũ Hán, chắc chắn sẽ làm rối loạn quân tâm. Như vậy sẽ dẫm vào vết xe đổ của chiến trường Hồ Tùng, bảy bại trên diện rộng. Cho nên không quân chúng ta phải giành thắng lợi để cứu vũ dân và cung cả nước. Nếu có thể như vậy, điều động toàn bộ lực lượng tiêm kích vũ lực của chúng ta ở Nam Sơn đến Vũ Hán quyết chiến với quân Nhật ở đây được không? Nếu các anh phi đội chủ lực, 40 máy bay của đại đội tình nguyện, cộng thêm đại đội 3, đại đội 4 của chúng tôi về vốn liếng thì cũng đủ. Nhưng việc điều động quy mô lớn như vậy
Liệu có bị người Nhật phát hiện hay không? Nếu người Nhật phát hiện, họ có kéo đến hay không? Rất có thể sẽ không. Khứu giác của người Nhật rất nhạy bén. Đến giờ họ đã cài rất nhiều mật thám ở Vũ Hán. Tôi có một cách. Dùng tiếng Trung Quốc của mấy anh gọi là tung hỏa mù. Cách làm cụ thể là đại đội 3, đại đội 4 có thể phối hợp với việc điều động quân đội của Liên Xô, tiến hành một cuộc huấn luyện cất cánh quy mô lớn. Trên bầu trời thành phố, tiến hành chuyển sân bay với đội hình lớn. Khoảng 1 tiếng sau thì lặng lẽ quay về. Lúc đó máy bay của Liên Xô có thể tập hợp. Máy bay của Liên Xô lợi dụng lúc chạng vạng tối, bay từng chiếc một ở độ cao thấp. Thần không biết quỷ không hay. Như vậy có thể hoàn thành mục đích tăng quân cho sân bay Hán Khẩu. Chúng ta nghĩ giống nhau rồi thượng tá. Tôi thấy hoàn toàn khả thi. Bên thành đô sao rồi? Đang chuẩn bị. Chào anh. Anh là người trời ban mệnh lớn. Mệnh lớn gì chứ chính là tìm việc cho người tàn tật. Tôi chỉ mong có thể làm chút việc thật sự. Bây giờ không bay được nữa. Phải để những người có thể bay như mấy cậu bay cho tốt. Lần này tôi đến đây là để làm một cái thùng xăng. Tôi hy vọng có thể biến khoang chứa bom của máy bay Martin thành một thùng xăng lớn. Vậy anh để bom ở đâu? Sau này sẽ nói cho anh biết. Nói về anh đi. Anh và cô nàng cùng tình báo đó phát triển tới đâu rồi? Rất tốt. Tôi là ai chứ là người thường sao? Vậy thì khi nào cưới cái gì? Cưới xin là chuyện mà Lưu gia tôi làm sao? Người khác không hiểu cậu tôi mà không hiểu sao? Cậu chỉ là cứng miệng mà thôi. Cũng đâu còn trẻ, nên lập gia đình đi để lại cho mình một đứa con. Cô gái đó không tồi, rất xứng đôi. Nếu cậu ngại, tôi có thể để chị dâu cậu ra mặt, nói chuyện với cô ấy làm mai cho cậu. Được rồi. Đừng có nói tôi nữa, nói anh đi. Sao vậy, chân giả này thay vào có quen không? Ngã không ít chứ gì. Theo tôi một chân cũng tốt. Ít nhất gặp trưởng quan không cần phải đứng nghiêm. Sắp đánh nhau rồi đúng không? Ngày mai 40 máy bay của Liên Xô sẽ hạ cánh. Chúng ta phối hợp với họ. Ngưỡng mộ thật sự, ngưỡng mộ gì chứ? Tôi còn ngưỡng mộ anh. Có thể hoàn thành nhiệm vụ ném bom quan trọng như vậy. Tôi không phải là phi công lái máy bay ném bom. Nếu có thể, tôi đảm bảo sẽ theo anh đến chỗ Nhật Bản chơi. Đừng đợi, đã tới lượt tôi rồi. Vừa rồi anh đi rồi tôi nhìn thấy mà. Lưu gia đây là sao? Sao lại bắt chúng tôi có cánh tập thể, bay vòng tròn như biểu diễn vậy? Tôi nói sao anh nói nhiều vậy? Bảo anh làm gì thì cứ làm đi. Đến lúc nào rồi mà còn làm màu chán thật. Này Tiểu Quảng Đông, anh có phải ở bệnh viện quá lâu nên ngốc rồi không? Có biết thế nào là mệnh lệnh không anh quý gì chứ? Tôi nói cho anh biết điều thứ nhất trong sổ tay bay. Lời trưởng quan luôn đúng. Điều thứ hai, lời trưởng quan vẫn là đúng. Điều thứ ba, nếu không đúng, hãy xem lại điều thứ hai vẫn là đúng.